last part of the previous lecture, we talked about the improper integrand from infinity to infinity, minus infinity to infinity. And please pay attention. This definition is quite different from the case where we have only upper limit or lower limit are infinity. So this should be understood as a convergence of both integrand from negative infinity to c and from c to plus infinity. So both these integrand must be converged. If either of these improper integrand diverge, then the given integrand with both sides, both upper and lower limit infinity, also diverge. That pay attention. And the next, we talk about whether we can think this integrand definition as that and this one, which means because on the right hand side, actually we take the limit t to plus infinity and limit t to negative infinity for each case. Integrand from c to t, integrand from c to t here. Then can we think that it is the same as we take the integrand from negative t to t fx dx, and then we let t tend to plus infinity like that. The answer is no, which means we show that there is an example showing that the left-hand side and the right-hand side are different for a particular function f. In your case, fx is x. And we show that for this function, very beautiful, very good function, the definition using such the thought is wrong. Okay, so we cannot do like that. We should split up to two improper integrand and consider the conversion of each of these. So here, very clear, the left-hand side, first we the right-hand side, we computed the integrand from t, negative t to t, which is that one. And then we let t tend to infinity. We get 0, right? So, which means if we take this function and we compute the right-hand side, we get 0. But it is not definition, right? Definition of the left-hand side is what? Is the sum of two improper integrand. For example, we take c equal to 0 because c doesn't play any role in that. That's a finite number. So by definition, this is our definition. The left-hand side is integrand from negative infinity to 0 and integrand from 0 to infinity. And for each integrand, we apply again the definition of improper integrand. We have the first one is the limit of negative t squared over 2. The second integrand is limit of t squared over 2. But when we let t tend to negative infinity or plus infinity in each integrand, we have two reasons of the limit. Limit here are infinity,
By definition, if either of these two integrand has no limit, I mean inside limit, or limit is infinity, then this integrand is divergent. In our case, not only one integrand is divergent, but both integrand are divergent. So surely we have, by definition of the improper integrand of such a type, this integrand is divergent. When we compute the right-hand side, we have 0. So it is not the same, right? That is, we cannot use such a definition for computing negative infinity to infinity fx dx. Okay, so then here I explained we cannot have such. We must check separately each limit to show whether it converges or not. Okay, that's the thing. And here we show that incorrect because we don't have such a conversion. So, and now we have very important improper integrand. You should learn by heart. You should learn by heart. Together with that, next lecture, we have similar series. 1 over x to power p, p from 1 to infinity. Or we say in easier case, we look at n to power p. n from 1 to infinity, and p can be any real numbers. So they are almost similar, see? But we talk about improper integrand first. For the series we study next week. So for that integrand, we already know that if p equal to 1, integrand from 1 to infinity 1 over x dx is diverge. You talk about that, right? From the beginning. And for the second case, from 1 to infinity, 1 over x squared dx converge. Even we also mentioned the third case, from 1 to infinity, x cubic dx also converge. Remember, when we talk about that one, we talk about the area of this infinite region. We talk about that. So at least we already mentioned these two and prove it already from the beginning when we introduce the improper integrand. And the question is, how about other value of p? For what p we can have convergence, and for what p we have divergence. Now we study it. We study this thing. We have theorem. That theorem you should learn, should understand and remember. Improper integrand is convergent or converge if p bigger than 1 and the value is 1 over p minus 1. And for the other value of p, which means that for p is less than or equal to 1, this improper integrand diverge. How to prove? Just follow the definition. See? For k different from 1. Why? Because p equal to 1. We know that it diverge.
Then we eliminated it. Already consider. Now we consider the case P is different from 1. In that case, we have two statements. Converge when P bigger than 1 and diverge when P less than 1. Together with P equal to 1 also diverge. You put this here to have P less than or equal to 1, right? So now we consider P different from 1. By the definition, integrand from 1 to infinity is the limit t tending to infinity of integrand from 1 to t. And x to power p means that x to power negative p in numerator because it is in denominator. And we use the integral x alpha dx is x alpha plus 1 over alpha plus 1, right? Plus some constant, indefinite integrand. For alpha is negative p. So then we have this integrand is x to power alpha plus 1 over alpha plus 1. See, that alpha is negative p. And computed from 1 to infinity. And this one, we take out 1 minus p, take out, because no t is involved. So instead here, we have computation at t to 1, you get that one, right? Definite integrand, and you take the limit. If p is less than 1, then 1 minus p is bigger than 0. T to 1 minus t tend to infinity if t tend to infinity, right? In case p bigger than 1, then 1 minus p less than 0. T to power less than 0, then you have the result is 0. T tend to infinity to power t to power negative tend to 0, then you have negative 1. Negative 1 together with 1 over 1 minus p give you 1 over p minus 1. Now everything is done. See, everything is done. For case p different from 1, we have this result. We have this result. Less than 1 diverge, bigger than 1 converge. Together with p equal to 1, you can put here because this diverge, you get the answer. So pay attention on this integrand because you may use it many times for your tutorial, for your exam, and for your life. I mean, next, we talk about the integrand of type 1, which means from c to plus infinity, from negative infinity to some c, and from negative infinity to infinity. So all these are integrand of type 1. Now we talk about the integrand of type 2, which is here. Pay attention. You should be able to recognize the improper integrand of type 2 and know how to evaluate them. For previous one, we write type 1, exactly the same line. Should recognize type 1 and how to evaluate them. And now type 2. The type 2 means that the function under the integral f(x) dx from a to b
This function on the interval AB has vertical asymptote at one of the two endpoints. It means that at either A or B, right? Or some point inside, which means that some C in between A and B. So three possibilities for such a vertical asymptote. So, for example, if you are given the integral of the function fx under over some interval, and we see that you are asked to think about this integral, and we recognize that f is continuous on the half open interval, which means that on AB without B, and at the right end, you have the vertical asymptote. Then, what the region we want to look at? Here, such a region, see? From A to B, and at B, you have vertical asymptote, which means this region is infinite, again infinite, but different from the integrand of the first type, because here you have both A and B are finite. No infinity is involved. So now we noted that if we take some point t less than b, then the function y of x is continuous, right, on the interval from a to t. And then the integrand, definite integrand exists. That is, we can compute the area of that part. And now, very clear that we can let t tend to infinity. In this case, this region is approaching such the infinite region, right? But the main thing is the left-hand side, you have the region unbounded because you go by asymptote. But the right-hand side, you stop at a point t, which means that you have a bounded region. So from that, we understand by the same thought as for integrand of type 1. We can have the following definition for integrand of type 2. First, if f is continuous on the half interval except the right end, at the right end, you have the vertical asymptote. Then the integrand from a to b fx dx is defined by the limit from integrand from a to t and let t tend to b, but from the left side. T tend to b from the left side of b, which means that to be minus, right? Provided that this integrand one side limit exists and finite. Similarly, for the second type of this type 2, you have the continuity on half interval, half open, except the left end. And for the left end, because you have vertical asymptote, you do exactly as the first type, which means in this case, for example, right? For example, you have such a thing here from 0 to A to B. Okay, A is 0. You have this vertical
vertical line, right? Asymptote. And you stop at some t, and then computed this one, this integrand from t to b, and let t tend to a, but from the right of a, which means that a plus. Again, provided that this limit, one side limit, exists and finite. So the difference is, for the right end, we let t tend to be minus. For the left end, you let t tend to be plus, because you should be inside of the interval AB. And the third case, similar to the type 1, you have a vertical line at one point inside, right? That is, for AC, you have the vertical line at the right end C. And for the same C, CB, you have the vertical line at the left end point C. In this case, the integral from A to B fx dx, where C is some point inside AB, is computed by the first integrand from A to C, type, the first case, A, type A, right? And the second, type B. Here, type A, here, type B, in this definition, right? So, again, provided that both right-hand side integrand exist and finite. So, such a thing. Understand? Quite similar for this type as type 1, when you have both n are infinity. You split up into two integrand of the previous kind, A and B, and apply that. So, for example, this case, you have C, the function like that. You should compute the left end, and then you compute the right end. And if both are okay, both converge, you can add them to have the integrand from A to B. Okay? So, and remark, again, remark is similar to what we talked about the integrand of type 1. This integrand of type 2 converge if the limit we give in the definition exists and finite. Otherwise, which means that if we don't have such a limit exist, or both limit exist and not finite, then we say that the improper integrand of type 2 diverge. Okay? In case 3, remember, this also the same as type 1. You can look at each integrand of part A and part B and work on both to be sure that whether both improper integrand A and B type converge. If either of these two integrands diverge, then the given integrand diverge. Right? So exactly as for type 1. See, if both are diverged, then you get the divergence of the given improper integrand. So this situation can be generalized to the case you have more than one vertical asymptote in AB. For example, C1, C2, Ck, at which F has vertical asymptote. Then we split up the given integrand into finite number of improper integrand of type A and 2, and then you work on that.
And this, of course, require own improper integrand converge. Then you have a conversion of the given. If at least one of these integrand diverge, your integrand from A to B also diverge. Okay? And this important. Pay attention on this point 4. Sometime mean also that quite often you are given this integrand to consider, but you are not told, or we can write, no one tell you that this is improper integrand. No one tell you. So for example, you have two integrand in your exam. First, from 1 to 3, right? E to power x sine x plus 1 dx. Okay. Everything is okay. You see, every function is continuous on 1, 3. And the product is continuous. Definite integrand exists. You can compute using different method, substitution or partition. There's the integration by part. Second case, you have integrand from 1 to 3, e to power x sine x plus 1, and then 1 over x minus 2 square root. You look at that. Yeah, almost the same. Only this factor is different, or even or plus or something like that. Plus, minus, product. But the problem is at point x equal to 2. This function has a vertical asymptote. Then these two are different. The same integrand from 1 to 3, but because fx are different, you should understand that this is definite integrand and this is improper integrand of type 2. So that's why I wrote in the question, it may happen that you are not, no one tell you that it is improper integrand. If you try to solve it using method of definite integrand for question B, you are wrong. And you cannot get mark, right? So then it is important to check quickly if there are any asymptote vertical of f in the interval AB. So in this case, you understand that ai nói về gì vừa rồi đấy? Turn off camera đi nhé. In this case, at x equal to 2, you have vertical asymptote. Then you understand that the case A, you have definite integrand, but case B, you have improper integrand before you start to compute it. Okay, that pay attention this point 4. So if you must treat as improper integrand of type 2, then you computed it using directly, means that using the method of definite integrand. Then you may have the wrong answer because this is not using that. This is the limit of definite integrand. Okay, so for example here, in this case, you understand that at point x equal to 2,
denominator is 0, and you have the vertical line at the right end, right? At the right end, which means continuity only on the half open interval 0, 2 without 2. Then it is, you see, look at that. Definite integrand, we could think, but actually this is not definite integrand. This is improper integrand of type 2. And then you have to compute from 0 to t, and then let t tend to 2 from the left, which means that to 2 minus. Right? Then you have the answer as usual. So this, the area of that one, because square root of 2 is a number, integrand improper converge, then actually it is the area of that one. This unbounded region has a finite area 2 multiplied by square root of 2. But very nice. So, and now we move to the so-called comparison theorem. Here, you should be able to apply the comparison theorem to improper integrand of type 2, of type 1, which means that with the upper or lower limit are infinity, not type 2. Okay, so here the answer. Sometimes it is difficult to find the exact value of the improper integrand, and even impossible to do. But at least in this case, you are asked to see whether this improper integrand converge or diverge. We don't have the way to compute, but at least we can say this improper integrand is divergent or convergent. For that, we need some integrand well known to compare. For example, this integrand, right, from 1 to infinity, p. For p bigger than 1, converge p less than or equal to 1 diverge. We just talked about some minutes ago. We may use this as the good integrand to compare to, right? So, and here you have the following result. If both f and g continuous on the interval a plus infinity, for example, we consider one of the cases for type 1, and f always bigger than or equal to g and bigger than or equal to 0 on that, then look at that. If integrand of a bigger function converge, then integrand of smaller function also converge. But if instead the integrand of bigger function diverge, then the integrand, if the integrand of smaller diverge, then integrand of bigger also diverge. Có nghĩa là gì? Hai cái này f và g so sánh với nhau. Một cậu là anh là f, một cậu là em là g, và hai cái đều lớn bằng 0. Vậy nếu như cậu anh mà converge thì cậu em cũng converge. Nhưng mà nếu như cậu em mà diverge thì cậu anh cũng diverge. Tóm lại là cái xấu thì thằng bé mà bị ảnh hưởng, thằng lớn cũng ảnh hưởng. Nhưng cái tốt thì thằng lớn đã tốt rồi thì thằng bé cũng tốt. Ấy, in such a sense of a comparison. Okay? So, and here, it is important to check that both f and g are non-negative. That important. Here, you see.
both are non-negative, then you can compare. It doesn't work for the case negative function. Như vậy các em nhớ là important comparison theorem, tức là các định lý về so sánh, chỉ đúng khi mà chúng ta nói đến non-negative function. Okay? So, in both the other direction, if then the other direction, if cậu em mà converge thì bảo rằng cậu anh cũng converge, cậu anh mà diverge thì bảo cậu em cũng diverge, thì điều đó là sai. The other direction may not be true, may not be true. Right? Có nghĩa là cái chiều ngược lại không có đâu, chỉ có một chiều thôi. Nên khi mà áp dụng là các em phải chú ý là chiều nào mới là đúng, còn chiều nào là sai. Ok? That. Về nguyên tắc, các em có thể nhìn cái công thức so sánh đấy nó giống cái dạng như này. Thằng em là thằng ở dưới bé hơn, thằng anh là thằng ở trên. Đấy, thì các em có thể hiểu được giống như cái thằng 1 trên x và 1 trên x bình phương mà chúng ta xét hôm trước. Đấy, thì từ đấy là các em sẽ nhìn được là cái nào có thể đúng và cái nào có thể sai. Ok. The comparison theorem can help us to prove that the given improper integrand converge by comparing with a larger improper integrand also converge. Câu này có nghĩa là gì? Là khi mà các em xét cái integrand này, nếu mà các em so sánh với một cái đứa lớn hơn, mà thằng lớn hơn nó đã hội tụ, thì cậu bé này chắc chắn cũng hội tụ. Đấy là cái điều các em lưu ý. Nếu các em so sánh với thằng bé hơn mà phân kỳ thì integrand của các em cũng là phân kỳ, cũng là diverge. That's the thing. Ok. Nhưng mà nhớ rằng comparison theorem chỉ nói đến conversion or diversion. You cannot talk about the value of the integrand. You don't know. Even if you know that the integrand is conversion, but using this theorem, you cannot know conversion to what value. Okay? Such a thing you should be careful. Okay? So, only the thing we can say that you have the value less than or equal or bigger than or equal. But equal or not, we don't know. So that only comparison. Okay? That. And for computing to find the integrand value, you have to use other method to do. Other method to do. Okay? For example, this. You are asked to determine whether this integrand diverge or converge. Now look at that. You know this 1 over x dx diverge. And here you have this one is 1 over x plus e negative x over x bigger than 1. This part always positive. Then this given function is bigger than 1 over x for all x bigger than 1. As this integrand diverge, then a bigger interval also diverge, right? Not converge. So very simple notice. You can have that here because of that. And both are non-negative. We already talked about, right? So very interesting comparison using 1 over x to power p, where p equal to 1. You have diversion. The other result related to the so-called monotonic function theorem, comparison theorem, and monotonic function theorem. You should understand this result before you want to apply. Okay, so this is very important
and good result you may use in your final exam. Monotonic function. First, we recall that monotonic function means from the first part, chapter 1, chapter 2, chapter 3, we talk about the monotonic function. And later in chapter 4, where you use derivative, you can determine on what interval the given function is increasing or decreasing by the first derivative, right? For example, right? Positive derivative, you have increasing. Negative derivative, you have decreasing. And both types, either increasing or decreasing, we call monotonic or monotone. Okay? So then for such a result, you also need the so-called bounded function. A bounded function means a function defined on some domain, but the value of function is in between small m and big M. Okay, small m and big M. That for example, fx is x squared. This is not bounded because fx is x squared, of course, bigger than or equal to 0. This is small m, but this tends to infinity. You cannot find any number for which you have that one for all x. No, because this tends to infinity, not bounded. Okay, so but this one, if you put x squared inside side, and even for all x squared tend to infinity. If x tend to plus infinity or x tend to negative infinity, then x squared always tend to infinity. However, because x squared is under the side function, you always have side x squared for all x is in between small m -1 and big M +1. That function is bounded. Okay, x squared is not, but sine x squared is yes. So then you have the following important result. If f is monotonic, either decreasing or increasing, and bounded function vừa là bị chặn, vừa là đơn điệu tăng và đơn điệu giảm, then the limit, both limit x tend to minus infinity, x tend to plus infinity, always exist and finite. Vậy cái này nó rất là lợi ở chỗ kem improper integrand. Nhiều khi kem cần phải tính đấy, kem nhớ integrand của fx dx, tôi nói ví dụ từ 1 cho đến vô cùng, thì kem phải lấy được từ 1 đến t, sau đó là kem lấy limit t tiến ra vô cùng, đúng không? Thì nếu như cái này kem tính ra được là một hàm số vừa monotonic vừa bounded thì cái limit này luôn luôn tồn tại. Nghĩa là you have conversion of the improper integrand. So pay attention on this monotonic function. Here, this function increasing upper bound là luôn luôn bé hơn cái thằng m lớn này. Còn that function decreasing again luôn luôn bigger than small m, right? Such the thing. Okay, so finish chapter 6 at that point. Như vậy là cái buổi đầu, cái giờ đầu hôm nay là chúng ta kết thúc cái chapter 6, chapter liên quan đến integration technique. Và đặc biệt, như vậy là có hai phần. Một là integration technique. Và cái thứ hai là improper integrand.
Đấy. Cái này về cơ bản là các em biết rồi, các em đã học ở phổ thông rồi, và hôm nay chúng ta và lần này chúng ta nhắc lại cũng rất là nhiều trong quá trình tôi giảng cho các em. Nhưng mà cái này là cái quan trọng vì các em chưa học, và các em phải biết là cái này nó có hai loại, loại 1 và loại 2. Mỗi một loại nó lại có 3 phần, 3 cái kiểu ABC. Đấy là các em phải lưu ý. Và tại sao chúng ta cần cái này? Trong engineering cái này rất là quan trọng. Tới đây thôi, các em sẽ học cái liên quan đến ta gọi là tính diện tích của hình mà dùng cái integrand này, thì lúc đấy các em sẽ thấy cái giá trị của cái integrand nó quan trọng như thế nào. Đấy, tôi lấy ví dụ là bây giờ người ta cho các em hai cái đường, một cái đường cong như thế này, một cái đường cong ở dưới này. Thế thì người ta bảo là cái diện tích cái hình này tính như nào? Đấy. Thì về nguyên tắc là các em sẽ lấy cái phần to trừ đi phần bé thì là diện tích. Nhưng nếu mà hai thằng này nó đều là dương cả thì như thế. Thế còn nếu nó là âm cả, hoặc là một thằng âm một thằng dương thì tính như nào, thì những cái chuyện đấy là sau này chúng ta sẽ học sau. Mà đấy, cái chapter 6 là như thế này. Đến giờ thứ hai, tức là sau khi short break 10 phút, ta bắt đầu chuyển sang chapter 7 là chapter cuối cùng. Và như vậy, ngày hôm nay là chúng ta sẽ có lecture 19 và lecture 20. Cái này là một phần của cái chapter 7 rồi. Sau đó, đến tuần sau chúng ta học là lecture 21 và lecture 22. Tiếp tục chapter 7. Và tuần sau nữa là cái tuần đầu của tháng Giêng là lecture 23 và lecture 24, là sang năm 2022 rồi. Và chúng ta kết thúc. Như vậy là sau ngày hôm nay chúng ta chỉ còn có 2 tuần học nữa là kết thúc cái Calculus 1. Và các em thấy qua 12 tuần học cái Calculus 1, khối lượng kiến thức khá là nhiều. Mà khối lượng kiến thức này tôi đã nói với các em, nó chỉ bằng 2/3 cái khối lượng kiến thức mà tôi dạy ở Singapore. Và đấy cũng là cái standard trên thế giới là 2/3. Tôi dạy bên Hàn Quốc cũng chỉ là 3 cái phần này, tức là toàn bộ 1/3, mà toàn bộ một phần này thì tôi dạy cả ở Hàn Quốc, cả ở Singapore thì đều như thế này cả. Nhưng mà về ở đây thì theo yêu cầu nhà trường chúng ta phải giảm tải cái kiến thức đi còn 2/3. Cho nên tôi nhắc lại với các em, mặc dù các em thấy kiến thức khá là nhiều ở Calculus 1 này, nhưng thực ra so với các trường đại học trên thế giới, nó mới chỉ là 2/3 kiến thức thôi. Cho nên nếu như các em mà còn muốn học thêm cái phần 3 còn lại là các em phải tự đọc, tự học. Và đấy là một chuyện. Còn cái chuyện thứ hai là chỉ 2/3 kiến thức này thôi nó đã rất là nhiều. Và các em thi là các em phải thi 2/3 kiến thức này. Cho nên là không có chuyện là giới hạn nội dung trong cái kỳ thi Final Exam sau Tết đâu. Mà các em sẽ phải ôn tập hết tất cả để các em học và các em làm. Cái số bài tập mỗi lần tôi ra rất là nhiều để cho các em có time for training. Các em phải luyện. Và textbook tôi cũng đã cho các em, reference book tôi cũng đã cho các em rồi. Các em tìm và các em có thể, hoặc không các em có thể lấy bất cứ một cái cuốn nào về calculus thì nó có đến hàng vạn bài toán để các em tập làm quen và các em rèn. Đấy. Vì thế tôi đã nói các tutor là pay attention trong tutorial ấy. Giờ tutorial là những bài toán nào quan trọng là các thầy phải lưu ý với các em. Không nên lắp lại các cái bài toán giống nhau mà làm giống nhau, chỉ khác nhau về computation thì không nên lắp lại trong giờ mà phải chuyển sang các bài khác. Đấy cũng là những cái nghệ thuật của người dạy, làm sao cho truyền tải được các em tốt nhất, những cái kiến thức nhiều nhất. Đối với tôi và đối với bài tập là truyền tải với các em những bài toán, các cái dạng khác nhau trong cái phần tutorial để các em làm quen, chứ không phải cứ bài nào từ bài 1, bài 2 thầy bài nào thầy chữa rồi các em có thể các em ghi lại, cho nó không cần thiết làm những cái việc như vậy. Ok. Đấy, bây giờ là short break 10 minutes, sau đó chúng ta chuyển sang cái chapter 7, cái chapter cuối cùng, và có nghĩa là we are approaching to the end of calculus 1 very soon, in 2 weeks.
then it will be finished our course. Okay, so short break. Sequences and series. Sequences tức là dãy số, còn series là chuỗi số. That the Vietnamese words, you know, right? So first, we have 4 sections in this chapter. The first chapter about sequences. You also have the definition, the conversions, and the limit of sequences. And this part, in general, not easy. Especially, you are asked to determine whether the given sequence converge or not. And if converge, how about its limit? So this is not easy. Okay? And after that, we apply the properties of sequences to investigate the infinite series. And for infinite series, you also have conversions and different properties. Especially, you have several tests for conversions. And the most difficult part related to the power series, Taylor series, and Maclaurin series. And this part even more difficult than the sequences. So this chapter 7 carefully. Okay. Now, first, how about sequences? We introduce some notation we use in this course. And maybe we already talked about that, but I mentioned again because it related to sequences and series. N stand for the set of natural number. That is the set of positive integer. And we use n subscription 0 to denote the union of n and a single set 0. That is, you have non-negative integer. Các số nguyên không âm thì khi đó chúng ta có điểm 0 và ta ký hiệu là n0. Còn ký hiệu là n là các số nguyên dương, tức là các số tự nhiên. Đấy là cái notation ở trong course này. Bởi vì nhiều cuốn sách và nhiều người lại coi là n là bắt đầu từ 0. Thì trong course calculus chúng ta không làm điều đấy. Ta coi là n0 thì bắt đầu từ 0, còn n là bắt đầu từ 1. Next, Z. Z stand for the set of integer. Tập hợp tất cả các cái số nguyên 0 cộng trừ 1 cộng trừ 2 cộng trừ 3 thì được ký hiệu là Z. Next, Q. Q is a set of rational number. Mà rational number là fraction P over Q, là tỷ số của hai số nguyên thôi. Nhưng mà ở đây các em phải chú ý này, chỗ này tôi muốn giải thích bằng tiếng Việt để các em lưu ý này. Về nguyên tắc thì P và Q là các số nguyên và tất nhiên là Q phải khác 0. Trong trường hợp Q là số nguyên âm thì chúng ta có thể nhân cả tử cả mẫu với trừ 1 thì khi đó cái này sẽ là số nguyên dương mà phân số không thay đổi. Vì thế ta always we can assume that Q from positive integer, that is Q from natural number. Denominator
P, any integer can be positive, can be negative, can be zero. Okay, but more than that, we need the third assumption. We need the third assumption for rational number, which is just GCR. What is that? GCD. The greatest or the biggest, great, right? The greatest common divisor. Right? Greatest common divisor. Tức là ước số chung lớn nhất. Đấy, điều này các em học rồi, các em học cả bội số chung nhỏ nhất nữa. Why we need the ước số chung lớn nhất must be one. Tức là hai cái này được gọi là nguyên tố cùng nhau. So which mean J, R, P and Q are coprimer. Là nguyên tố cùng nhau. Because if you consider a fraction 1 over 2, you can have 5 over 10. You can have 0, 1, 0, 0 over 20, 20. That all are the same. Then how to choose? What is P? What is Q? Cannot. Many P, many Q. So when we restrict to the case coprimer, the greatest common divisor must be 1. Then we eliminate other thing. Only 1 over 2 is taken. Như vậy là nhờ cái này các em sẽ có được cái duy nhất của cái số hữu tỉ nằm trong này. Bởi vì một số hữu tỉ có rất nhiều dạng để viết, rất nhiều bạn để biểu diễn nó. Đấy, và n chia cho 2n với mọi n thì nó vẫn cứ ra cái số này. Vậy thì chúng ta giới hạn nó bằng cái điều kiện thứ ba này, chúng ta sẽ ra được một số, còn những số khác chẳng qua vẫn là số đấy nhưng mà cái bội số của nó cao và chúng ta vứt đi không tính. Đấy, vậy là phải chú ý cái Q này. So, then the definition. A sequence. Dãy số là gì? It is the set of real number. Vậy một cái đầu tiên nó là set, là tập hợp, là một tập hợp. But written in a definite order. Được viết theo một thứ tự nhất định. Okay. So for example, if you have a set, you write 1, negative 1, 1, negative 1, 1, negative 1, etc. So this one, if we talk about a set, only 2 elements. But if you want to write in a sequence, then you have this sequence. Em thấy không? Nếu mà chỉ nói đến tập hợp thì cái tập hợp cộng trừ 1 này viết như thế này. Nó chỉ là có 2 phần tử là cộng 1 và trừ 1. Tức là trong set là không có thứ tự. 2 phần tử giống nhau trong một set được coi là 1. Nhưng mà nếu chúng ta viết dưới một thứ tự nhất định là cứ chỉ số lẻ là 1 này, 3 này, 5 này. Đấy, chỉ số lẻ. Còn cái thứ hai này, cái thứ 4 này, cái thứ 6 này thì là trừ 1. Thì như vậy là nó có một cái thứ tự rồi. Thì khi đó chúng ta sẽ có sequence. Đấy, hai cái hoàn toàn khác nhau. Cho nên là sequence rất quan trọng là in a definite order. A1 the first term, A2 the second term, the third term the nth term. Và các term này có thể bằng nhau. It doesn't matter. Nhưng mà thứ tự của nó là khác nhau. Ví dụ các em thi cùng một lúc có thể có nhiều người được điểm 10, nhiều người được điểm 20. Thì cái thứ tự đấy tôi có thể coi là người thứ nhất, người thứ hai, người thứ ba đến người thứ 10. Theo thứ tự ABC.
Tôi tính từ trên xuống, ví dụ như vậy. Chứ còn nếu mà tất cả những người này, những ai mà được 10 thì coi như là điểm của nó chỉ là 10, thì tôi chỉ viết cần số 10 là tôi bảo đấy, giá trị của cái tập này là 10 thôi. Ok. Notation, usually we can write like that or like that. We use these two. Tức là cái ngoặc này là ngoặc curly hoặc là bracket, curly bracket or simple bracket. Ngoặc xoắn, tôi chả biết người ta gọi là ngoặc xoắn là cái gì, đây là ngoặc tròn. Or we write exactly and run from where to where. In this case, an is called n term of a sequence. An được gọi là cái số hạng thứ n. Okay. That. Sometimes the index may start not from 1, but from some integer non-negative. Yeah. Then we write an0 plus 1, an0 plus 2. In this case, this is the first term. This is the second term. This is the third term. Vậy, như vậy là phải hết sức chú ý là cái dãy nó bắt đầu từ cái index nào. Okay. So, yeah. From the point of view of a function, a sequence can be considered as a function defined on natural number. This is the same as f from natural number to the real line. And f at 1 is a1. F at 2 is a2. F at n is an. And this is the n term. Chúng ta có thể coi dãy, có thể coi đấy là một cái hàm số, nhưng xác định trên cái tập các số tự nhiên thôi. Okay. It's also, you have to note this one. Next. There are different ways to define sequences. First, sequence can be defined by giving the formula for n term. Next, sequence may be defined by different expression for different subset. Next, sequence may be defined recursively. Recursively, later I talk to you what is that. And sometimes sequence, we know this, but we cannot have the expression. Ta biết là có cái dãy đấy nhưng mà không viết được số hạng tổng quát của nó đâu. Vậy là có rất nhiều cách để nói lên dãy, hoặc là viết số hạng tổng quát, hoặc là dãy có thể xác định ở các cái tập khác nhau. Ví dụ từ 1 đến 100 thì công thức này, và từ 101 cho đến vô cùng lại công thức khác. Có thể xác định một cách, tức là đây là truy chứng hoặc là hồi quy. Tức là chúng ta biết được số hạng 1, số hạng 2 thì biết được số hạng 3. Biết được số hạng 2, số hạng 3 thì biết được số hạng 4, vân vân. Không phải tự nhiên mà làm ngay được. Và cuối cùng là có những cái trụ dãy không thể viết được công thức. So, for example, by the n term here. Cái này có thể hiểu rằng là an sẽ là trừ 1 mũ n. Vậy n là a1, nó sẽ ra trừ 1 mũ 1. Here, see. N equal to 2, n equal to 3, n equal to 4. Như vậy là số hạng thứ 2021 chắc chắn là trừ 1. Và số hạng 2022 sẽ là số 1. Bởi vì mũ của nó lẻ hay chẵn. First thing. The second case. Chúng ta có thể cho dãy dưới dạng Cn is 1 if n from 1 to 100. And Cn is a logarithmic of square root of n minus 10 if n bigger than or equal to 101. Như vậy là ta có thể có cái different subset of index. You can have different formula. The sequence
can be recursively defined. Tức là một cách truy chứng. Chẳng hạn, cái dãy số Fibonacci. Fibonacci là cái dãy rất là hay, là cái dãy liên quan đến bài toán là cặp thỏ nó sinh con á. Thì lúc đầu nó có một cặp, sau đó nó sinh ra thì được một cặp nữa, nhưng mà bọn cặp mới nó vẫn chưa lớn, nó phải lớn lên nó mới sinh con được. Cho nên là cái công thức này là bắt đầu từ cái số thứ ba thì bằng tổng hai số đứng trước. Vậy trong trường này ta có cái gì? One, and then two. Next, 1 plus 2 is 3. Next, 2 plus 3 is 5. Next, 3 plus 5 is 8, etc. Đấy, cái dãy này nó số như thế này đấy. Và công thức của nó là như thế này. Vậy là các em phải tìm được hai thằng đằng trước thì mới tìm được tiếp thằng đằng sau, còn không tìm được đâu. Không thể nhảy cóc lên là hỏi là cái số 2021 bằng bao nhiêu, không thể tự nhiên là có được. Okay. And the last one. Pn is a prime number, position is n. Pn là số nguyên tố thứ n. It happened for the fourth case because up to now our life, nhân loại chưa biết được công thức tổng quát của số nguyên tố, không hề có công thức tổng quát cho đến lúc này, chưa ai biết cả. Không biết là vài triệu năm sau người ta có tìm ra được công thức này không thì tôi không biết, nhưng mà hiện tại là không có công thức. Số đầu tiên P1 là số mấy? Các em có biết không? Có biết P1 là số mấy không? Nguyễn Thái Bình đâu? Tôi đang nhìn thấy Nguyễn Thái Bình không có camera đấy. Ai là Nguyễn Thái Bình? Camera của anh đâu? Camera bị hỏng đúng không? Tôi biết rồi, tôi biết lý do rồi, cho nên là yên tâm, tôi không hỏi lý do đâu, vì tôi biết anh nào mà không bật camera lên tức là camera đều hỏng. Ở lớp này nhiều người không hỏng camera lắm. Tôi vừa mới phải lấy lúc nãy participant, tôi chụp tất cả ảnh lại những ai mà không có camera. Và tôi nói nhắc lại này, tôi sẽ tính những chuyện đấy trong cái kỳ thi đấy. Bởi vì được coi là attendance hay là không attendance. Không phải lần nào tôi so sánh tôi báo cho trường bảo sao cái cậu này lần nào cũng thấy hỏng camera ấy. Bảo bởi vì là cậu không ra được ngoài, chắc là sợ Covid. Thế tôi trả lời như vậy. Thế còn chuyện là trường quyết định nhé. Tôi không có quyết định gì cho câu chuyện đấy cả. P1 là số mấy? Số nguyên tố thứ nhất là số mấy? Có biết số nguyên tố là số gì không? Vâng. Số 1. Số 1 là số nguyên tố à? Ai dạy anh đấy? Anh học ở trường cấp 3 nào đấy? Cho tôi tên trường cấp 3 và cho tôi tên người dạy toán. Để tôi gọi điện tôi hỏi dạy học sinh cái kiểu gì đấy. Chia cho một của chính nó. Đúng rồi, là số tự nhiên chỉ chia cho một và chính nó, nhưng mà không phải là số 1. Bắt đầu phải là số 2. P2 là số mấy? 2 is the number 3. Number 3. P3 là số mấy? 5. 5. Okay, good. Next time, ask your parent to give you some money for what? For repairing your camera. Understand? Vâng. Next. For example, you can search on web search to see the Fibonacci sequences. Đấy, đây là cái về là cái ban đầu của nó đây này, là con thỏ đây này, cái cặp thỏ nó sinh con này. Và you can see in the nature a lot of things related to Fibonacci sequences. Những cái hạt của cái hoa hướng dương nó cũng tạo thành là theo cái số Fibonacci. Cái đường xoắn của con ốc cũng là số Fibonacci. Cái con mèo nó nằm cũng là số Fibonacci. Tức là cái số 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, etc. Đấy,
Các em về các em xem. Đấy là cái điều rất là hay chứ không phải tự nhiên người ta nghĩ ra cái chuyện đâu. Nó có lịch sử của nó. Và trong tự nhiên thì chả ai nghĩ ra được. Trừ trường hợp người ta bảo Chúa sinh ra cái chuyện đấy thì đi hỏi Chúa. So, now we already have definition of the sequences. And the question now is, can we talk about the conversion of sequences and their limit? Look at example. We look at this sequence. You see, 1/2, 2/3, 3/4, etc. n/n+1. This sequence. And you know, we have this sequence is increasing. And as n tend to infinity, you have this tend to 1. N càng lớn bao nhiêu, càng to bao nhiêu thì n trên n cộng 1 càng gần số 1 bấy nhiêu. Right. So this sequence approaches the number n as n become larger. Cao, to hơn, lớn hơn. In this case, we say that this sequence converges to 1. And we write limit n tend to infinity, n/n+1 is 1. Đấy, lưu ý cái chuyện đấy. Converge. Và n ở đây là cái chỉ số chứ không liên quan gì đến x hay là t của cái hàm số nữa đâu. Next. This sequence doesn't approach as number n large. Bởi vì sao? Bởi vì cái sequence này nếu các em biểu diễn trên trục số, the first is -1 and then jump to here and come back that. So nó chỉ nhảy ở xung quanh hai cái điểm cộng trừ 1 đấy thôi. Vậy thì khi n nó tiến ra vô cùng thì vừa lên này đến n sau nó nhảy sang bên này, n sau nữa nó quay ngược lại. Có nghĩa là nó không approach tới một cái số nào cả. In this case, we say that the sequence diverge. Right. Diverge. Okay. Giống như là integrand converge và integrand diverge. Thì ta dùng một từ như nhau là converge và diverge. Nhưng mà definition của sequence và improper integrand là different. Okay. Next. This sequence consider from n equal 3 become larger and larger. N càng to nó càng to và nó cũng chả chạy đi đâu được ngoài là nó tiến ra vô cùng. So in this case we write limit is infinity and also consider as the divergent. Như vậy hoặc là chả tiến tới đâu cả, hoặc là nó tiến ra vô cùng thì đều được coi là diverge. Chỉ có nó tiến tới một cái số cụ thể nào đấy thì người ta mới gọi là converge. Okay. So 3 cases for sequence. You should pay attention. Now, basing on these notices, we come up to the definition. Formal definition of a limit of a sequence. Như vậy ta bắt đầu định nghĩa. A sequence an is said to converge to a real numbers. Như vậy là dãy số an được gọi là converge tới cái số thực L. Hoặc là chúng ta có thể nói an has a limit L. If for every number epsilon there exists number n depending on epsilon such that for all n bigger than big N, an minus n modulus less than epsilon. Đấy là cái định nghĩa mà các em tôi nghĩ là các em đã học ở phổ thông và ở nay tôi nhắc lại. Và nhớ là n depending on epsilon. Ở đây tôi muốn giải thích rõ hơn cái định nghĩa này. Okay. Let's see whether, yeah, I have this one. If we don't have such an L,
then we say that the sequence diverge. Okay? And here you notice the limit of a sequence can be illustrated as a cricket and trap jumping. Có hiểu câu này không? Câu này trong tiếng Việt là gì? Giới hạn của dãy số có thể được illustrated, tức là minh họa bằng cái việc là con châu chấu và cái bẫy nhảy. What does it mean? What does it mean? So suppose you have an A1, A2, A3, and then A4, A5, A6, etc. an plus 1, an plus 2, etc. Tức là nó chả có một cái thứ tự nào hết. Đây là không tăng không giảm chả gì cả. Nói chung là tôi biểu diễn an ở dưới dạng là các cái điểm ở trên trục số. Thế thì giả sử rằng chúng ta nói là cái an tend to L có nghĩa là gì đây? Đó, có nghĩa là gì? Nào các em nhìn này. Giả sử có một con châu chấu, tôi thả nó vào đây và tôi cho nó nhảy theo cái thứ tự là đầu tiên nó ở A1, sau đó nó nhảy sang số A2. Đây. A2 rồi nó nhảy tiếp sang A3, A3 nó nhảy sang A4, A4 nó nhảy sang A5, A5 nó nhảy sang A6, etc. Rồi lúc đó nó nhảy đến AN, AN nó nhảy sang AN cộng 1, AN cộng 1 nó sang AN cộng 2, rồi nó lại đi tiếp AN cộng 3 đâu đó. Đấy, ví dụ như vậy. Thế thì an tend to L, what does it mean? Look at that. For any epsilon positive, there exists big N depending on epsilon such that for all n bigger than big N, here, I write here, right? You have an minus n less than epsilon. What does it mean? An minus n less than epsilon means that negative epsilon less than an minus n less than epsilon. So I move L to the both sides. I have L minus epsilon less than an less than n plus epsilon. Here. Now, bây giờ tôi sẽ nói để các em hiểu tại sao tôi viết cái điều này ra. So, I erase this and you have on your left hand of the screen. Okay? So, what does it mean? See, điểm L you have here, L epsilon plus epsilon, L minus epsilon, L minus epsilon. So, như vậy chẳng qua là có điểm L và bây giờ chúng ta bôi keo lên ở trong cái này. Ta lấy keo, glue. Thế thì bây giờ ta biết là con châu chấu nó nhảy, nó có thể linh ta linh tinh. Muốn gì thì muốn. Có lúc nó nhảy vào đây, như là AN ở đây. Rồi AN cộng 1 nó lại bắn ra ngoài này. AN cộng 2 lại quay vào. Rồi AN cộng 3 lại bay ra. It doesn't matter. Nhưng mà cái này nói lên cái điều gì? Trong cái bẫy này, nếu như an tend to L thì cái điều này nói lên rằng sớm hay muộn đến một lúc nào đấy, đến cái thời điểm N thì mọi cái bước nhảy con châu chấu nó đều nằm hết ở trong này. Nó không bay ra nổi nữa. Nó không phải nó vào, nó chào hi, hello, student, xong nó lại bay ra. Không có. Nó đã vào đây thì nó cứ nhảy mãi ở đây. Bắt đầu từ cái số này. Đấy. Vậy là ta có thể nói này. Sooner or later, sớm hay muộn, this jumping of cricket must be inside the trap L minus epsilon, L plus epsilon. Đấy, các em thấy có hay không? Rất là hay ở cái điều này. Và cái số epsilon này là các em có thể lấy epsilon rất là rộng. Các em có thể lấy epsilon rất là bé. It doesn't matter. Nếu mà epsilon bé thì cái bẫy này nó nhỏ, thì cái số n này có thể lớn, có thể là không phải là một tuần mà 2 tuần sau con châu chấu nó mới nhảy vào đây. Nếu các em còn lấy bé tí tẹo nữa thì có thể là
100 năm sau nó mới nhảy vào đây. Nhưng mà kiểu gì thì kiểu thế nào có lúc bắt đầu từ đấy, mọi cái bước nhảy con châu chấu nó rơi vào trong cái bẫy mà các em muốn. Understand? That the illustration by cricket and trap jumping. So, for example, you follow the definition. If a less than 1 by modulus, which means from -1 to 0 and from 0 to 1 without 0, you should have this limit. How to do? Do it. Take any epsilon positive. 0 plus epsilon is epsilon. 0 minus epsilon is negative epsilon. That is, you have the following trap. Các em sẽ có cái bẫy đây. Đấy, bẫy đây. What you have to do? You have to show that you can find n. Các em sẽ tìm được cái thời điểm. From that, từ thời điểm đấy, mọi bước nhảy đều rơi vào epsilon. Cái bẫy epsilon này có nghĩa là an minus l, which is a to power n less than epsilon. Làm sao tìm được big N? Here, you want to have this, which is you take the logarithmic. You have n logarithmic of a modulus less than logarithm of epsilon. Mà bởi vì là r là bé h1 nên cái này là số âm. Kèm divided by negative numbers, you have changed to bigger than log epsilon over log modulus of a. Như vậy là cái gì? Vậy là các em đã xác định được rồi. Nếu mà số n của các em thỏa mãn cái điều này, các em lấy thật lớn mà sao cho nó thỏa mãn điều này? Đây là một số. Cái số đấy nó nằm ở trên trục số thì các em lấy n nằm bên cạnh nó. Bắt đầu từ cái điểm này là an, là con châu chấu, nó luôn luôn nó rơi vào cái bẫy này. So, you have such a result. N is integer bigger than that number. Vì số này có thể không phải là số nguyên. Không phải, nó là một phân thức, một số phân số chẳng hạn. Hay là một số vô tỷ thì các em cứ lấy cái số n lớn hơn cái số này. Và vậy để từ đấy là các em có thể yên tâm là châu chấu nó nhảy vào đấy. Understand? That's the idea and how to prove this one. Now, I want to talk about. Vậy thì cái nguyên tắc chung để chứng minh là an tiến đến l là cái gì? The typical procedure to prove that the sequence an has a limit L. First, you take positive epsilon, any arbitrary. Next, you have to choose big N. The moment from that all jumping step of a cricket inside the trap. And this is the most difficult and the most important main part of the proof. And after that, you have to verify that the N you choose work for your problem. That is, you have to show that for all n bigger than big N, you have such a thing. Then it is done. You conclude that the limit is N. Vậy thì ở đây ta có thể nói là trong trường hợp các em muốn làm điều này và các em biết điều này thì có thể hiểu theo cách two player, hai người chơi. Cái người thứ nhất chọn ra một số epsilon bất kỳ để mà tính đến chuyện là L cộng epsilon và cái bẫy L trừ epsilon. Hay nói cách khác, người thứ nhất người ta đưa ra một cái bẫy xung quanh điểm L là một người bất kỳ. Nhưng mà cái người thứ hai là sinh viên của USTH đã học cái môn calculus này. Thì cái cậu hoặc cái cô này chỉ có cười thôi. Bảo mày muốn đưa cái bẫy của mày bé bao nhiêu thì đưa. Bảo ta đưa thế này, vô tư. Ta đưa thế này, vô tư. Sớm hay muộn thì ta cũng tìm được.
Kiểu gì kiểu epsilon của mày lấy bao nhiêu lấy, bao giờ tao cũng lấy được số n. Để mà bắt đầu từ an trở đi, mọi cái an nó rơi trong cái bẫy này. Kiểu gì thì kiểu. Cậu đầu cậu bảo tao không lấy epsilon bé lớn mà tao lấy epsilon vô cùng bé. Epsilon của tao là 1/10 tỷ. Thì nó bé lắm, thậm chí chúng ta không nhìn được trên trục số. Thì cậu thứ hai này, cậu bảo tao đã học ở rồi, tao qua calculus rồi, mày muốn lấy epsilon bao nhiêu thì lấy, thế nào tao cũng chỉ cho mày một cái số n. Mà từ đấy con châu chấu nó luôn luôn nhảy vào cái bẫy của mày. Đấy là cái idea của cái procedure to prove đấy. Học OSTH xong thì làm gì mà không làm được cái bài toán này. Nên là cái người thứ nhất không biết gì về toán hoặc là học toán lơ mơ thì thua cái cậu nào học hành tử tế ở OSTH. Bởi vì cậu ta nói rằng là epsilon của mày không quan trọng. Understand? Such a thing you have to pay attention. Next, using the definition of the limit, you can prove that if limit exists, then it is unique. And you can have some properties of the limit, like properties of the limit of function, property of the limit of continuous function. Unique có nghĩa là gì? Nếu mà you know that a sequence converge, then the limit is unique. Như vậy là hai sinh viên làm bài toán là AN converge, một người cho đáp số là L1, một người cho đáp số là L2, thì ta có thể nói gì về cái trường hợp này? Ít nhất một trong hai người này là sai, nếu mà hai cái này khác nhau. Và nhiều nhất là cả hai cùng sai. Không thể có chuyện cả hai cùng đúng, bởi vì rằng limit exist thì nó là unique, không thể có hai cái giới hạn. That's the meaning of the uniqueness of the limit. And from that, you can show that if both sequence have limit, exactly như là chúng ta làm hàm số. Nếu mà hàm số fx x tiến đến a có giới hạn, hàm số gx x tiến đến b đến a cũng có giới hạn, g và f, thì ta nói được f cộng g, f trừ g, f nhân g, f chia g, đúng không? The same here. If both sequence converge, then multiple, product, quotient, sum, difference. Quotient thì phải nhớ rằng là mẫu số phải khác 0 thì chúng ta mới có tỷ số này. All are convergent. Vậy các em thấy là nó hoàn toàn tương tự với lại trường hợp của hàm số. Các em chỉ thay nó bằng dãy số thôi. Vậy thì cách chứng minh nó cũng giống như trường hợp hàm số, và các em hãy dùng definition of the limit to prove it. Okay? That's the thing. Next. More than that, the limit can be computed by multiple with an plus bn converge to a plus b or a minus b. Product converge to the product of the limit. Quotient converge to the quotient of the limit. Good. Vậy là chúng ta hiểu được giống hệt như là hàm số. Giống hệt như là hàm số. Okay? So, for example, we know that 1 over n tends to 0. Then how about that? You can think using properties. You can write this one also. Very easy to check. Both are 0 and 1. In this case, if you take the sum, you can split up to the sum of two limits, which is 0 plus 1, and you have 1. The other, if you want to have this one, you consider as product of 1 over n k time, and then the limit each time. After that, you multiply. But pay attention. You should be careful when you split up in the sum, for example. Each limit must have, otherwise you cannot do. Hệt như là phần hàm số,
kem lấy tổng hai hàm, kem tách nó ra mà kem không biết rằng là có thể có trường hợp là limit của một trong hai phần tách ra không giới hạn, không tồn tại, thì kem không thể làm điều đấy. Vậy lấy đâu giới hạn mà kem cộng lại hay kem trừ đi? Ok, so the same as a function, so very good to do. But here also you have in a function, if f is continuous function, then limit of f an sometimes difficult to compute. You can take the limit first and then you add f later, provided that the limit on the left hand side exists and the function is defined as the limit on the right hand side. So for example, you want to find sine over 1 over n, limit of this. Not easy. But in this case, because a function psi of x is continuous, then instead of looking at this limit, you first look at the limit of the inside variable. Các em lấy là lim 1 trên n thì nó bằng 0. Psi of 0 is 0, you are done because psi is continuous. That's very good function. In the case, it is continuous. Or you have that one. Limit of square root, not easy to find. But instead, because fx is square root of x is continuous on 0 infinity, and here you have 0 infinity. Tất cả đều là dương cả. So you can first take the under square root limit, which is 3. And you take next square root. Vậy là các em đã đảo được cái operation đi và các em làm được bài toán rất là dễ dàng. Còn nếu không làm bài toán này không dễ đâu nhé. Không dễ đâu. Okay. So now, how about divergent sequence? We already have the definition. Look at that. Where is the definition? So here, sequence mà không có L ấy, thì chúng ta gọi là diverge. Which mean mà có L có nghĩa là converge. Như vậy chúng ta phải nói là gì? Any sequence, either it converge or it diverge. Right? Vậy chỉ có thể là diverge hoặc converge thôi, không có cái trường hợp thứ ba đối với sequence. Đấy. Thế thì what we want to talk about, the sequence is said to be divergent, tức là đây là tính từ này, divergent, or is said to converge. Sorry, to convert là không có chia. To converge. Đấy. Như vậy sau cái từ said to be là be thì divergent. Đây là động từ nguyên thể và converge cũng là động từ nguyên thể. Is said to converge. Understand? Đấy là cái ngữ pháp tiếng Anh mà các em học đấy. Nếu if it doesn't converge, diverge mean doesn't converge. Okay? So, and for that, you have the following interesting notion, new notion. Subsequent người ta được gọi là dãy con. Còn cái sequence này là given sequence, hoặc là các em coi đấy là dãy mẹ, dãy bố mẹ. Còn sequence, vậy thì subsequent là cái gì? Subsequence is a sequence extracted from the given one. Vậy là các em có thể tưởng tượng các em có A1, A2, AN cộng 1 vân vân. Thì bây giờ các em cứ lấy theo thứ tự từ bên trái các em đi. Các em lấy A1, xong các em lấy A5, xong các em lấy là A6, xong các em lấy A2021 vân vân. Thì những cái thứ tự khoanh nó được gọi là một dãy con. Nhưng mà nhớ là phải theo A1 rồi A6 rồi A5, cái này là sai này. Bởi vì 6 và 5 là thằng 6, nó phải đứng đằng sau chứ không thể đứng đằng trước số 5 được.
Vậy cái này thì không được. Nhưng mà 5 và 6 thì được. Ok. Extract ta lấy ra mà. Ok. That the understanding of a subsequent. For example here. Cái này là A1, A4, A9, A16 vì có n bình phương. But if you take even subsequent 2, 4, 6, 8, 2n, cái đấy theo thứ tự phải lấy từ đây. Các em lấy ra, chứ không phải các em đưa cái thằng đằng sau cho lên đằng trước. Thì đấy, nó gọi là even subsequent, là index của nó là chẵn. Odd subsequent, index của nó là lẻ. Các em mà đổi chỗ hai cái này này, ví dụ như thế, là các em sẽ có được một cái phần là một phần của cái AN nhưng mà not subsequent. Bởi vì là cái index nó không đúng. Understand? Index nó phải increasing. Cái index của nó là phải, cái chỉ số là phải tăng thì mới được là subsequent. Then you have very interesting result. Look at that. If a sequence has limit L, then every subsequent also has the same limit L. Nếu mà dãy của bố mẹ có giới hạn là L, thì mọi đứa con của cái bố mẹ đấy, mọi đứa con trong gia đình cũng có giới hạn là L. Không thể có cái chuyện là bảo có một thằng con bất hiếu bởi vì là nó không có giới hạn. No. Đã là bố mẹ có giới hạn thì mọi đứa con đều có hiếu cả và có giới hạn là L. Such a reason. Then you can think how to prove that a sequence is divergent. Làm thế nào để chứng minh được là sequence diverge? Thì tôi chỉ việc chứng minh là gì? Có một người con bất hiếu, nghĩa là nó không diverge. Thế thì bố mẹ không thể nào diverge được. Không thể nào converge được. Vì nếu bố mẹ converge thì mọi đứa con đều converge. Đây có một đứa nó diverge. Vậy thì bố mẹ là không converge, có nghĩa là bố mẹ diverge. Đấy, phương pháp thứ nhất. Phương pháp thứ hai, chỉ ra hai đứa con. One is a CN là một cái subsequent, DN the other subsequent. Both là có hiếu cả nhưng mà converge to different limit thì bố mẹ cũng không converge. Hai đứa con tuy tốt cả nhưng mà đều có giới hạn là nó tốt cả nhưng mà giới hạn khác nhau thì bố mẹ cũng không converge. Bởi vì nếu bố mẹ converge thì mọi đứa con đều converge tới cùng cái giới hạn đấy. Mà đây hai thằng này nó bảo converge khác nhau. Đấy, mặc dù là tốt cả nhưng mà giới hạn của hai đứa con khác nhau thì bố mẹ cũng không converge. Rất là hay. Ok. Here you see. As a consequence, we may conclude that limit doesn't exist. That is diverge. Diverge. In each of the following cases. Có một thằng con là diverge. There is a subsequent diverge. Or có hai thằng con tốt cả converge but different limit. Đấy, tôi vừa giải thích ấy. Rất là hay cái bài toán này. Từ cái định lý này mà ra. Ok. So, the last slide for today. Chẳng hạn các em xét cái AN is log 1 over n if n is divisible by 3. N is divisible by 3 means that là n chia hết cho 3. Có dạng 3k. Và pi for other n. Nếu n mà chia hết cho 3 thì nó giá trị của nó AN là bằng 1. Log của 1 trên n. Nhưng mà n không chia hết cho 3 thì giá trị của nó là pi. So in this case, this subsequent 3an, 3, 6, 9, etc. is a subsequent and that diverge.
Cái này là diverge bởi vì sao? Khi n tiến ra vô cùng thì 1/3n tiến tới 0 và lốt của 0 là không xác định. Vậy là có một đứa con với chỉ số là chia hết cho 3, nó diverge, cho nên là dãy bố mẹ AN diverge. Đấy là cái này. Đấy là cái này. Thế còn cái sau, xét cái dãy này. Các em lấy odd sequence toàn là -1 cả. Ngoan đấy, nó tiến tới -1 đấy, convert tới -1. Các em lấy even sequence, subsequence toàn là 1 cả, nó sẽ tiến tới 1. Vậy hai đứa này đều là hai đứa ngoan cả, nhưng mà different limit, cho nên cái dãy bố mẹ cũng là diverge. Okay, so this very interesting conclusion and interesting example, and we stop at this point 12:15, exactly 12:15 là ta dừng lại ở đây được rồi. Vậy là bài ngày hôm nay, cái phần đầu tiên là liên quan đến Improper Integrand và các định lý liên quan của cái chương 6, và chúng ta đã bắt đầu sang cái chương 7. Định nghĩa thế nào là dãy số, thế nào là dãy số có giới hạn, thế nào là dãy con, và thế nào là muốn chứng minh một dãy số không có giới hạn, diverge, nó như thế nào. It's done for today. Any question? Có ai hỏi gì không? No. No. Good. No. Let's see you next week to continue chapter 7. Okay. Bye bye. See you next Bye, week. teacher. Bye. Bye bye teacher. Thank you, Professor. Bye. See you soon. Bye, Professor. Bye bye.